mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một tấm hình tròn được tạo nên từ những mũi đơn. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Các bạn sẽ gây cho Noli một vòng tròn ma thuật. Cách tạo vòng tròn ma thuật như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc và đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Các bạn sẽ dùng ngón trỏ như thế này, quay một vòng xung quanh ngón trỏ, giữ lại bởi ngón tay cái. Các bạn sẽ dùng kim móc đâm vào vòng tròn. Sau đó thì chúng ta sẽ kéo len lên, rút ngón tay trỏ ra. Các bạn sẽ giữ lại bởi ngón giữa và ngón cái. Chúng ta sẽ lên một mũi móc xích. Đây chính là chiều cao của mũi đơn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc hàng đầu tiên của tấm móc hình tròn nhé. Với vòng tròn ma thuật như thế này, các bạn sẽ móc cho mình là 6 mũi đơn móc vào vòng tròn ma thuật. Chúng ta sẽ đâm kim vào vòng tròn, lấy len lên, sau đó thì kéo len qua. Tiếp tục đâm kim vào vòng tròn, lấy len lên, rồi kéo len qua cả hai vòng tròn trên kim. Như vậy là chúng ta đã móc được 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Sau đó thì các bạn sẽ rút sợi dây này để cho vòng tròn ma thuật được thít chặt lại. Các bạn sẽ trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để khép vòng. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua cả hai vòng tròn luôn. Các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Với hàng thứ hai này, chúng ta sẽ móc 2 mũi vào một chân. Ở chân ngay tại mũi móc xích, các bạn sẽ móc 2 mũi đơn. Tiếp tục chân kế bên, chúng ta cũng móc là 2 mũi đơn. Như vậy là với 6 chân mũi ở hàng thứ nhất, chúng ta đã tạo ra được là 12 chân mũi ở hàng thứ hai. Các bạn tiếp tục trượt mũi, kéo len qua. Chúng ta lại lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân thứ nhất. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Ở chân thứ hai các bạn móc 2 mũi đơn. Ở chân thứ ba các bạn móc một mũi đơn. Ở chân thứ tư các bạn móc 2 mũi đơn. Như vậy là chúng ta cứ móc một mũi đơn, chúng ta lại tăng một mũi. Cụ thể như sau. Ở ngay chân mũi móc xích, các bạn sẽ móc một mũi đơn. Ở chân kế bên chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn.
Lặp lại công thức như vậy cho tới hết hàng. Từ chân mũi cuối cùng, các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một chân và trượt mũi để kết thúc được hàng thứ 3. Như vậy là hết hàng thứ 3. Các bạn sẽ móc được là 18 chân mũi. Nếu mà chúng ta không chắc chắn là chúng ta đã móc được đúng theo công thức hay chưa thì các bạn có thể đếm lại để kiểm tra. Ở hàng thứ 4, các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Ở đây các bạn sẽ móc 2 mũi, các bạn lại tăng mũi. 2 mũi đơn, chúng ta lại tăng một mũi. Khác với hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc một mũi đơn thì các bạn tăng mũi. Nhưng ở hàng thứ 4 chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn rồi chúng ta sẽ tăng một mũi. Đây chúng ta sẽ móc mũi tăng này. Mũi tăng là 2 mũi móc vào một chân. Một, 2, tăng mũi. Sau khi móc xong hàng thứ 4 thì các bạn có thể nhận thấy là từ một vòng tròn nhỏ ban đầu chúng ta đã tạo ra được một vòng tròn to hơn. Ở hàng thứ 5 các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta sẽ móc theo công thức như sau. Các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào 3 chân. Sau đó thì tăng mũi. 3 mũi đơn, tăng mũi. Lặp lại cho tới hết hàng. Tăng mũi. Một, 2, 3, tăng mũi. Một, 2, 3, tăng mũi. Chúng ta sẽ có 6 lần tăng mũi như thế này. Ở chân mũi cuối cùng, chúng ta sẽ móc 2 mũi móc vào một chân và trượt mũi để kết thúc hàng. Với cách tịnh tiến mũi móc như thế này thì các bạn có thể nhận thấy là ở hàng thứ nhất chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Ở hàng thứ hai chúng ta sẽ móc mỗi một chân mũi, các bạn móc 2 mũi là tạo được 12 mũi. Ở hàng thứ 3 các bạn cứ móc một mũi đơn thì chúng ta lại tăng mũi. Một mũi đơn, tăng mũi. Ở hàng thứ 4 các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn, các bạn mới tăng mũi. 2 mũi đơn, tăng mũi. Ở hàng thứ 5 chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn, chúng ta tăng mũi. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye.